lúc là thầy đổ 15.000 cho vợ thì bây giờ phải quá rồi cháu nó đau mấy cái này rồi. Thôi bà cháu bán cháu. Vâng, dạ vâng rồi. Nào có lấy ở này không? Lấy xong quay sang rồi giảm 50.000 rồi đây.
Chín đồng của bà đó.
rồi bông lên. Nó bông các cái dê này nó sẽ, nếu mà mưa mà làm nó vứt đi. Đây toàn bán Thái Bình, Phú Thọ rồi gì. Mong mà còn nắng nhưng mà phơi rồi. Lão. Hôm nay là nắng, hôm qua thì làm cột gạo mà ăn. Tỉnh nông thôn phải là như bác thì nay rồi nhờ rơi nhờ đất để mà thắp ăn thức uống rau cỏ rình rào như con mai ra chợ là có thức ăn và có gạo, trẻ con cũng làm được hết. Các cụ trẻ vẫn thông minh là thích lắm. Các cụ 17. Bây giờ mày đi đâu? Không, cái này mà mập ngon quá. Nhưng mà chào cái lời cho lại chết làm kia. Đây, cái nước tiền. Rồi bông quay đau. Lên đấy thì sàng là đẹp. Bứt không mang của bà Nụ đó. Bà Nụ à kia chị. Vâng. Hôm đấy chị mua hộ bà Nhung đấy, bà Nhung không làm thì nay em lại lấy đấy. Không mua của các bà chị đấy. Thì đây chị Hương chị chẳng mua ở chợ Chuông để làm gì, không đẹp bằng của bà là mấy lẻ cái tốt. Thứ bảy là chủ nhật. Đẹp nhưng mà là nhiều công la đoạn lắm. Kéo tóc chết. Kéo tóc sẽ là rồi bứt vòng. Cháu sợ Lồng Nhô thì cháu lại thuê ở xóm đấy 2 người. Bà bảo là Vâng. 2 chục để cho tao cái nón. Vâng. Lúc là thầy đổ có 15.000 một chiếc mẹ vào này ai mà tháo được. Có cái gì cắt. Đây. Thanh này thích. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 43 cành nhá. Năm nay 43 cành. Đấy 43 cành của cái hương Đấy nước. thôi em kịp 43, 44. Chỉ nhôi đấy. Chầm nó nhiều công đoạn lắm anh ơi. Cả nức. Thầy lại đổ con điên.
buổi là phải đi chợ buổi chiều cơ thì mình đi là mình đông người có thể ngày xưa là không làm này. Năm nay chợ Toàn các cụ già này, các cụ già 90 vẫn có tiền đan nón đấy. Cái này nó lại là các cụ già là hợp, được 20-30 một ngày được. ngoài này che vào. Nóng như đấy. Lụa thì nó trải nghiệm ấy thôi. Rượu là hay năm này theo hồi trước là lấy mèo đấy rồi Chư được đâu nhỉ? Chư được đâu còn. đây đây là Quay để đưa lên từ đây là khỏe như con trâu thì mới Không, con này cái đổi. Có nhân mẫu nữa nó làm. Cái đổi công nhưng mà đen đen đã. là đen đen á. Chị gái. À chị gái á. Nó chả rồng nhỉ. Đấy. Đen mình đang hỏi là làm ở Bà có độ 7-8 sao mình mẫu. đen đen là bà ở bên này gì mà đây là cái đổi nhau khoảng tầm này cũng phải như ngày xưa nữa thôi. cái hơn mẫu hai chị em là chả đông người. Không, con vậy dâu riêng đấy chị. Tàu gì đấy? Gì? Khó Bên đây càng nhém. Đấy, làm nhầm cổ mất tình. Thế à? Vào kia thì là nhạt thơm hơn một tí. Còn nói chung là mình ăn. Nó bảo là cho không dặm. Em mày hôm nay để Chó là không có cái ăn. Có cái ăn gì đấy nhưng mà hết ấy bắt đầu. hôm nay cái tụng nhà cháu bọn mình thương thích là để nhân chén thôi mà thì nghĩ mà ăn nhạt. Đẩy từ Tết có bóc đâu. Để cho qua Honda thằng Hoàng nó quay cả về Honda rồi. Ôi giời, con đi về đây. Đi về đấy Thảo ơi, con cùng về sau nhá. Con đi về đây. Đi về. Đi về.